Người Việt mà qua Đài Loan sinh sống như vậy á, cuộc sống ở đây cũng không hề đơn giản á. Mình nhớ mãi luôn. Ba có nói với mình một câu: thôi con ơi, nếu mà khó khăn quá thì mình về đi con. Rồi hai bà con ôm nhau khóc vậy thôi. Mình đến Đài Loan vào năm 2017. Mình đi theo dạng du học. Tại vì nhà mình cũng làm nông. Mình không muốn làm những công việc đó thì bà nội luôn ủng hộ mình và lo cho mình chi phí từ đầu tới cuối cho mình qua đây. Hiện tại mình đang làm công việc là đầu bếp trong một nhà hàng Thái và mình cũng theo được nghề này được 5 năm rồi. Mình đến Đài Loan du học theo diện vừa học vừa làm ngành nhà hàng. Mình hiện tại đang làm bếp phó tại Đào Viên. Nhà có 5 chị em gái thì sẽ không đủ chi phí cho mấy chị em để học hết đại học. Nên là mình quyết định là theo dạng du học qua bên này là vừa học vừa làm. Lúc mới qua thì mình cũng có sợ, tại vì tiếng Trung của mình cũng chưa tốt, không biết mọi người bên này cuộc sống như thế nào, người Đài Loan ra sao. Mình sang Đài Loan được khoảng 13 năm. Nhà mình thì có 5 chị em nên là chị cả. Nhà mình cũng có mua bán nông sản đó. Rồi ba mẹ cũng gặp một số khó khăn đó trong công việc. Sang Đài Loan thì giúp đỡ được gia đình và bố mẹ nuôi các em ăn học. Thời gian mà qua bên Đài Loan á, mình qua theo dạng kết hôn đó. Trong vòng 6 năm là mình ly hôn. Ly hôn xong thì mọi thứ là trở về con số 0 hết. Không nhà nè, không xe nè, không tiền bạc. Mình đã làm rất là nhiều nghề để mưu sinh luôn. Buổi sáng mình bán đồ ăn sáng nè, buổi trưa mình bán thêm nước nè. Mình mở luôn cả tiệm tóc với lại tiệm nail. Lúc đó chỉ mở tiệm nhỏ thôi. Ở đó là chỉ có 2 cái ghế thôi. Và sau này là Liên có thay đổi tiệm qua một cái mặt bằng lớn hơn. Sau này Liên mới về tiệm hiện tại bây giờ. Cái hàng chính của Liên thì đa số là người Việt Nam. Nhiều người mà sống tình cảm như mình á thì họ đến họ nói chuyện. Đôi khi họ có chuyện buồn á, họ tâm sự cho mình nghe. Cho nên là cũng có cảm giác là đỡ nhớ nhà hơn. Cộng đồng người Việt ở bên đây á rất là che chở cho nhau luôn. Như Liên nha, nếu mà anh chị em Việt Nam mình á mà bên đây mà gặp một cái vấn đề gì đó khó khăn, mình giúp được thì mình sẽ giúp tới cùng. Khi mọi người gặp nhau thì tụi mình sẽ rủ nhau nấu ăn, ăn uống rồi tâm sự về các công việc hiện tại, chia sẻ với nhau về gia đình. Khi sống xa nhà, có một cái nhóm bạn thân như vậy thì mình cảm thấy rất là quý giá. Tại vì nhiều khi mình cảm thấy bất lực, buồn hay là cô đơn gì đó, có thể tâm sự với các bạn. Đó cũng là một cái động lực để cho bản thân mình tiếp tục cố gắng. Đợt dịch Covid, công việc này kia thì cũng bị tạm hoãn, không được đi làm thì bắt đầu mình lướt mạng xã hội nhiều hơn và thấy TikTok, cái mình cũng thấy mình đang rảnh thì mình cũng thử làm. Mình muốn chia sẻ lên để sau này mình nhìn lại, thì ra mình cũng có cái kỷ niệm như vậy. Việc nhảy đối với mình ban đầu cũng khó, sau này mình tập quen rồi thì mình cũng hình thành được một cái tư duy thói quen là nhớ động tác hay này kia thì cũng thấy ổn. TikTok đối với mình thì là một món ăn tinh thần, giúp mình xả stress sau những ngày muộn muội làm việc mệt mỏi hay là những cái lúc công việc áp lực. Cuộc sống thực tế của Đài Loan thì cũng không dễ dàng gì đối với mình. Mình được người Đài Loan giúp đỡ rất là nhiều. Mình cảm thấy cái phần nào mà chưa được thì mọi người sẽ giúp đỡ hết.
Mùa đông đầu tiên tại Đà Nẵng cảm thấy như là một cú sốc vậy. Ở ngoài đường thì trời mưa, gió to, lạnh mà hay có bão nữa. Những cái ngày mà mình đạp xe đạp đi làm giữa cái trời đông lạnh buốt á, thì mình cảm thấy rất là cô đơn, rất là nhớ nhà. Có một lần là bản thân mình vừa đạp xe mà đạp ngược chiều gió, gió to đạp không nổi. Vừa đạp vừa lạnh vừa mệt, đạp lại không đi, cảm thấy bất lực á. Lần đó mình cũng khóc. Rất là nhớ ba mẹ. Ở Việt Nam thì được ba mẹ bao bọc, còn qua này cái cũng phải tự một mình gánh vác hết. Mình cảm thấy rất là cô đơn. Bản thân mình thì rất là nhỏ, khi đó mới 16 tuổi thôi, nên là nhiều khi cũng muốn bỏ cuộc, mà nhờ sự động viên của ba mẹ nên tiếp tục cố gắng. Mình trở thành bếp phó lúc 21 tuổi và liên tục giữ vị trí đó được 4 năm. Để giữ được cái thành tích đó thì bản thân mình phải liên tục cố gắng, có trách nhiệm với bản thân. Vừa sang Đài Loan ngày đầu tiên thì mình đã có cái ý định là bỏ cuộc. Cảm giác mà vừa bước chân ra đời cái tự nhiên xa nhà, xa đất nước, xa quê hương, rồi rất là cô đơn. Mình đã gọi điện về cho ba mẹ bà nội, thì lúc đó mình đã bật khóc rất là nhiều và đòi về. Xong rồi bố mẹ thì cũng an ủi. Ngày hôm sau thì mình gặp được những người bạn, chúng mình đi đá bóng, xong thì mình thấy Đài Loan vẫn còn những người bạn hay là những người có thể đồng hành cùng mình. Tại sao mình lại đòi bỏ cuộc nhanh đến như vậy? Mình sẽ ổn. Trước đó thì mình là một con người đua đòi, chạy theo những cái thú vui. Ví dụ như là xe cộ hay là những cái đi đây đó đi chơi gì đó. Phải nói đến là có một vụ tai nạn, mình là người gây ra tai nạn. Thế là mình bị gãy răng, rồi mình còn lại đền bù số tiền lớn cho cái người mà mình gây ra tai nạn. Sau đó là mình phải là đền tiền sửa xe của mình hay là xe người ta nữa. Mẹ mình đã chi trả cái tiền vé máy bay về Việt Nam, rồi lại chi trả thêm cái tiền mình đi làm lại răng. Sau sự kiện đó thì mình đã nhận ra một điều là gia đình luôn là người đứng sau, luôn hỗ trợ mình, support mình. Mình đã bắt đầu ngừng cái việc là thú vui chơi xe lại. Sau đó thì mình cũng đi làm nhiều hơn, tích lũy, dành dụm số dư của mình. Mà mình cảm thấy là mình đã chững chạc hơn. Sau khi ly hôn thì mọi thứ bắt đầu từ con số 0. Cuộc sống rất là khó khăn. Sáng là 4 giờ mình phải dậy rồi. Mình bán đồ ăn sáng đến 9 giờ. 9 giờ xong là mình mở tiệm mình làm. Và buổi chiều nữa bán thêm cả cháo vịt, gọi vịt, và là bán đến 11 giờ. Và mình dọn dẹp xong là chuẩn bị đồ để ngày mai nấu đồ ăn sáng tiếp. Một ngày ngủ được 3 tiếng thôi. Mới qua thì ba mẹ luôn luôn suy nghĩ là mình qua bên đây là cuộc sống của mình rất là ok. Nhưng mà một thời gian sau ba qua được 3 tháng, lúc đó thì ba mới biết là cuộc sống ở đây cũng không hề đơn giản á. Mình nhớ mãi luôn là ba có nói với mình một câu: thôi con ơi, nếu mà khó khăn quá thì mình về đi con. Rồi hai bà con ôm nhau khóc vậy thôi. Thì lúc đó thì mình có trả lời là: ba yên tâm, con rất là nghị lực và con sống ở Đài Loan cũng được mấy năm rồi, thì con sẽ thành công cho ba thấy. Đối với Liên á, thì trước giờ suy nghĩ là chưa bao giờ Liên có suy nghĩ bỏ cuộc. Lúc nào cũng suy nghĩ là phải cố gắng, phải mạnh mẽ, phải tự bước trên chính đôi chân của mình để mình có thể tự chủ được tài chính và giúp đỡ gia đình nhiều hơn. Và hiện tại bây giờ thì cảm giác là cũng đạt được cái mình đang mong muốn rồi. Cái khoảnh khắc hạnh phúc nhất của Liên á, trong cuộc đời á, là cái lúc mà hai vợ chồng chuẩn bị kết hôn rồi mới biết là mình có em bé đó.
hai vợ chồng mới quyết định mua bán hạt điều rang muối. Liên rất là có khao khát là nhập được hạt điều của quê hương mình á, nông sản của Việt Nam mình qua Đài Loan để giới thiệu cho nước bạn. Mình là một người Việt mà qua Đài Loan sinh sống như vậy á, không hề đơn giản. Nhiều người cũng nói một câu là tôi là người Đài Loan nhưng mà tôi không làm được điều đó. Tại sao bạn có thể làm được điều đó? Và thật là lợi hại. Năm nay là năm thứ 9 mình chưa về ăn Tết với ba mẹ. Năm đầu tiên thì cảm thấy rất là buồn. Hai ba con gọi điện thoại thì cũng khóc. Hiện giờ thì mình cũng quen rồi. Bình thường thì mình cũng không đón Tết ở bên này. Tại vì bản thân mình thì làm ngành dịch vụ. Các ngày lễ lớn như Tết rồi thì sẽ làm xuyên suốt, không được nghỉ. Mình cũng có một nhóm bạn nhỏ, tụi mình 10 giờ tan ca rồi cùng nhau quay quần bên nhau. Ăn uống cùng, trò chuyện cùng nhau đi một cái địa điểm nào đó. Tết ở Đài Loan thì có lễ hội bắn pháo hoa, có múa lân và có thêm lễ hội lồng đèn. Mình cảm thấy bớt cô đơn và tủi thân hơn. Giai đoạn đầu thì mình cảm thấy rất là nhớ cái không khí Tết và là nhớ nhà. Nhưng mà dần thì mình cũng đã quen với cảm giác đón Tết xa nhà. Tại vì mình vẫn còn có những người bạn quan trọng bên cạnh. 30 giao thừa thì tụi mình có tụ tập lại tổ chức nấu ăn xong thì tụi mình cũng có một chút gọi là đánh bài vui vẻ. Tới 12 giờ là sẽ đón Tết, là tụi mình có một cái đặc trưng ở Đài Loan, đó là tụi mình đi cào vé số. Chúc mừng năm mới, chúc mọi người an khang thịnh vượng. 13 năm là mình không ăn Tết ở nhà. Năm đầu tiên thì cảm giác rất là tủi thân. Tết đó là nơi để sum họp gia đình. Nhưng mà Tết là chỉ có một mình bên đây. Tết Đài Loan với Tết Việt Nam khác nhau nhiều chứ. Ở Đài Loan á, thì đa số là họ sẽ không thờ bàn thờ thổ địa. Nhưng mà theo phong tục của người Việt Nam mình á, thì mình muốn thờ bàn thờ thổ địa thần tài để cho mình làm ăn cho nó ấm cúng hơn. Tết này thì mấy anh em người Việt đó cũng gọi là chơi thân đó, quây quần bên nhau nấu nồi lẩu để qua năm mới thì tới phụ giúp. Năm nào cũng lì xì. Mấy anh em người Việt đó thì 30 Tết là vừa 12 giờ xong là gia đình của Liên năm nào cũng vậy hết, cũng đi chùa ăn gà. Sau những năm làm việc và sinh sống tại Đài Loan thì mình cảm thấy bản thân mình tự lập hơn, chín chắn hơn và trưởng thành hơn. Sau khi mình sống và học tập làm việc ở Đài Loan một thời gian dài như vậy thì mình cảm thấy mình đã từ một con người chạy theo vật chất đua đòi thì trưởng thành rất nhiều. Mình cũng muốn là sau này sẽ làm chủ một nhà hàng nho nhỏ. Mình cảm thấy đó là điều mình cũng tự hào trong năm nay. Dự định mà gia đình mình đang hướng đến là sẽ mong muốn là có thêm một bé nữa. Còn về công việc thì muốn công việc suôn sẻ hơn, mở một cái salon tóc và nail ở Việt Nam. Nếu mà năm sau mà được đấy thì sẽ về ăn Tết cùng gia đình.